Abu và ông bố chồng ngồi ngoài sân, nhìn Soja giặt quần áo. Đúng lúc này có người gõ cửa. Ông bố chồng bảo Abu ra xem, hóa ra là anh trai của vợ cả tới thăm. Anh còn mang theo ít đồ tiếp tế. Chào hỏi Abu xong, anh lại sang chào ông bố chồng. Anh nói mình tới thăm vợ cả, sữa bột và đồ ăn vặt, mang cho con gái út đều đặt xuống đất. Rồi anh gọi vợ cả. Ông bố chồng nói vợ cả không có nhà, con gái lớn bị bệnh, cô ấy đang chăm con ở bệnh viện. Anh trai hỏi con gái lớn bị sao, sao Abu không tới chăm họ. Ông bố chồng nói Abu vừa ra tù, chưa có thời gian đi. Ông bảo anh trai cứ về trước, đợi vợ cả về, ông sẽ nói lại là anh trai đã tới thăm. Đúng lúc họ đang nói chuyện, Abu và Soja vẫn đang cãi nhau. Anh trai nói còn chuyện muốn hỏi Abu, hỏi xong sẽ đi ngay. Ông bố chồng gọi Abu qua, Abu đi tới. Anh trai hỏi, khi nào anh tới bệnh viện, thăm vợ cả và con gái lớn? Abu nói mình đã gọi điện cho vợ cả, con gái lớn giờ khá hơn rồi, chắc sớm sẽ về thôi. Soja không cho Abu tới bệnh viện, cô còn đuổi anh trai đi. Cô nói nhà là của mình, không chào đón anh ta. Cô còn ném dép vào anh trai. Abu đứng dậy định ngăn Soja, nhưng anh trai cản lại. Anh bảo thôi bỏ đi. Anh còn thúc Abu mau tới bệnh viện, giúp chăm sóc con gái lớn. Ông bố chồng nói Abu cũng muốn đi, nhưng anh ấy không có tiền. Ông muốn Abu kiếm được tiền, rồi mới tới bệnh viện chăm họ. Anh trai hỏi, vì sao con gái lớn lại bị bệnh? Ông bố chồng nói là do Soja. Chính mụ bắt vợ cả và con gái lớn ở kho, trong đó quá lạnh, nên mới bị bệnh. Anh trai quay sang hỏi Soja, có phải mụ bắt họ ở kho không? Soja đáp, cho vợ cả ở kho đã là tốt lắm rồi. Tôi còn định đuổi cô ta ra ngoài lang thang cơ. Anh trai nghe vậy, cuối cùng không nhịn được nữa. Anh xông tới dạy dỗ Soja ngay trước mặt Abu. Anh trai muốn đòi lại công bằng cho vợ cả, nên bắt đầu giằng co với Abu. Abu vốn không phải đối thủ của anh trai, rất nhanh đã rơi vào thế yếu. Thấy Abu bị lép vế, Soja liền lao vào cản. Ông bố chồng cũng cầm gậy xông tới banh Abu. Ông cảnh cáo anh trai không được làm can. Cả nhà lúc này đều quay sang, nhằm vào anh trai. Anh trai chỉ đành liên tục né tránh. Đến lúc này ông bố chồng cũng hết đau rồi, tiếp tục lao vào dây dưa với anh trai. Ông còn đuổi anh trai đi, không cho ở lại nhà. Abu cũng bảo anh trai mau đi. Anh trai nói thẳng, hôm nay nhất định phải đòi công bằng cho vợ cả. Soja lại lén đánh anh trai, nhưng bị anh trai đẩy ngã. Sau đó anh trai kéo Abu vào kho, bắt anh vào xem thử, hỏi nơi này có ở được không. Anh trai quay sang hỏi bà mẹ chồng, cờ người đối xử với vợ cả như vậy sao? Nếu không vì bà lớn tuổi, tôi đã xử lý bà rồi. Ông bố chồng và bà mẹ chồng nói với anh trai, chính Soja bắt vợ cả ở đây, không liên quan tới họ, bảo anh trai đi tìm Soja. Anh trai nói họ cũng có trách nhiệm, rồi quay sang tìm Soja. Soja vẫn không chịu thua, còn dám ra tay với anh trai, thì Soja chạy vào nhà vệ sinh trốn luôn. Soja bỏ chạy, anh trai trút giận sang Abu. Soja lại cầm gậy đánh anh trai, bắt anh thả Abu ra. Ông bố chồng cũng xông tới đánh anh trai, bảo anh mau đi đi, đừng tiếp tục gây chuyện trong nhà họ nữa. Anh trai không nghe, vẫn tiếp tục giằng co với Abu. Anh nói Abu không phải người chồng tốt, đã phụ lòng vợ cả. Đúng lúc họ đang giằng co, Soja cầm gậy, đánh mạnh lên đầu anh trai bị thương. Lúc này ông bố chồng mới bảo mọi người dừng tay. Ông bảo bà mẹ chồng kéo anh trai đi trước. Bà mẹ chồng kéo anh trai vào nhà. Một lúc sau anh trai đi ra, bà mẹ chồng còn băng bó cho anh. Thấy anh trai đúng là bị thương, Abu lại quay sang tìm Soja. Anh nói Soja quá độc ác, ra tay nặng như vậy với anh trai, rồi bắt đầu dạy dỗ Soja, bắt mụ qua xin lỗi anh trai. Hôm nay đến lượt bà mẹ chồng nấu cơm. Bà muốn ăn bánh nang, nhưng làm bánh nang rất phiền, bình thường đều do vợ cả làm. Giờ vợ cả không ở nhà, bà chỉ nhào chút bột, định làm bánh dẹt, ăn tạm cho qua bữa, chỉ cần bà ăn no là được. Một lúc sau ông bố chồng tới, ông hỏi sao không làm bánh nang. Bà mẹ chồng nói không có thời gian, đợi vợ cả về thì bảo làm, hôm nay ăn tạm đã. Cả nhà này đúng là quá lười, ai cũng chờ vợ cả về hầu hạ. Ông bố chồng cũng ngồi chờ ăn. Đúng lúc bà mẹ chồng làm bánh, Abu cũng tới. Anh hỏi bà mẹ chồng, trong nhà đông người vậy, chỉ làm một cái bánh thì ai ăn? Bà mẹ chồng nói bánh này cho bà và ông bố chồng. Abu muốn ăn thì bảo Soja làm. Ông bố chồng cũng nói với Abu, nếu mày không đi làm kiếm tiền, chẳng mấy chốc đến bánh cũng không có mà ăn. Thấy lại bị ép đi làm, Abu định bỏ đi, nhưng ông bố chồng lại gọi, hỏi bao giờ mới đi làm. Abu nói con gái nhỏ không ai trông, đợi vợ cả về rồi anh mới đi làm. Chẳng mấy chốc bánh đã xong, bà mẹ chồng mang ra cho ông bố chồng. Ông bố chồng ngồi ăn bánh, Abu thì không có phần, anh chỉ bẻ cho con gái nhỏ một miếng. Ông bố chồng cũng không tiện nói gì, vừa ăn bánh, ông bố chồng còn khen tay nghề bà mẹ chồng.
Ông nói lâu rồi mới ăn lại bánh bà làm, vẫn là hương vị cũ. Nghe vậy Abu lại lên tiếng, mọi một người chỉ lo ăn cho mình, chúng tôi cũng cần ăn chứ. Ông bố chồng vẫn bảo anh đi làm, có tiền rồi thì tự có cơm ăn. Nói xong Abu lại bỏ đi, xem ra hôm nay Abu phải nhịn đói. Một lúc sau Soja đi ra, Abu bảo mụ mau đi nấu cơm, anh đã đói lắm rồi. Soja nói còn phải giặt đồ, chẳng phải ba mẹ chồng đang nấu sao? Abu nói với mụ, bà ấy chỉ nấu cho ông bố chồng, muốn ăn thì tự mình làm. Ông bố chồng cũng nói với Soja, muốn ăn thì tự đi nấu, ở đây không có phần của mụ. Soja nói không có thời gian, rồi quay sang ép Abu nấu. Hai người lại cãi nhau vì chuyện nấu cơm. Ông bố chồng bảo họ đừng làm ầm nữa, ngày nào cũng chỉ biết cãi vã. Soja cũng đói, mụ cầm bánh dẹt định ăn. Ông bố chồng thấy vậy liền bảo đặt xuống. Soja bẻ một miếng rồi đặt lại. Mụ nói chỉ nếm thử. Ông bố chồng nói nếm cũng không được. Mày không thấy Abu cũng đói sao? Anh ấy còn không dám ăn, vậy mà mày dám ăn à? Ông bảo Soja đặt hết lại. Abu cũng bảo đặt xuống. Anh nói mình cũng đói, bảo Soja đi nấu. Ông bố chồng lại nói với Soja, bánh dẹt là ba mẹ chồng làm cho ta, mụ phải nấu cho Abu. Soja bẻ thêm chút rồi đặt lại, rồi quay người bỏ đi. Ông bố chồng thấy mụ còn cầm bánh, liền đứng dậy bắt đặt hết xuống, nhất quyết không cho ăn. Sống trong nhà này đúng là quá khó, đến miếng bánh cũng không cho. Soja giả vờ đặt bánh, nhân lúc đó chạy vào nhà ăn. Ông bố chồng cũng không đuổi theo, dù sao mụ chỉ lấy chút ít, ăn cũng không no, thế nào cũng quay lại. Một lúc sau Soja đi ra, mụ tự pha một cốc trà, lại lấy thêm hộp đường viên, ngồi xuống định uống. Ông bố chồng thấy có trà, lại đứng dậy định tới lấy. Soja nói trà là mụ uống, muốn uống thì tự đi pha. Mụ ôm chặt cốc trà trong tay. Ông bố chồng không được uống trà, ông liền cầm hộp đường viên, không cho Soja ăn đường. Ông nói đường là ông mua, không cho Soja ăn. Abu giật cốc trà từ tay Soja, rồi đưa cho bà mẹ chồng. Anh nói làm bánh vất vả rồi, mời bà mẹ chồng uống. Không biết Abu nịnh bà mẹ chồng, có phải để xin bánh không? Bà mẹ chồng nhận cốc trà, rồi lấy lại đường viên từ ông bố chồng, đưa cho Soja uống. Bà nói trà do Soja pha thì Soja uống. Xem ra bà mẹ chồng vẫn thương Soja. Soja uống xong trà, bà mẹ chồng giúp dọn chậu, bảo cô đi giặt đồ. Một lúc sau bà dẫn Soja ra kho, người quay phim định theo, Soja không cho. Xem ra hai người lại chuẩn bị gây chuyện. Soja và bà mẹ chồng lén làm chuyện trong kho, mụ không cho người quay phim vào. Người quay phim liền báo cho Abu. Abu hỏi Soja đang làm gì. Soja bảo Abu ra ngoài, chuyện này không liên quan đến anh. Abu nói mụ làm gì tôi không quản, nhưng nếu còn dám làm chuyện xấu, tôi sẽ không tha cho mụ. Ông bố chồng cũng tới hỏi có chuyện gì. Abu nói, hai người trốn trong kho nói chuyện riêng. Ông bố chồng cũng nói với Soja, ông đã nhịn mụ lắm rồi, bảo mụ tự biết điều. Soja nói mụ không làm gì cả, bảo ông bố chồng không nghe Abu, rồi quay về trong nhà. Bà mẹ chồng cũng theo vào. Ông bố chồng vẫn không yên tâm nên vào theo. Ông nhắc lại đừng gây chuyện. Soja nói họ không làm gì, bảo ông bố chồng rời đi, mụ phải cho xong sinh bú. Ông bố chồng rời đi. Bà mẹ chồng đưa cho Soja một tập giấy, bảo mụ cất kỹ. Đó là giấy nhà và giấy tờ của ông bố chồng, bảo Soja mang đi đổi sang tên mình. Bà mẹ chồng vẫn chứng nào tật nấy, lại tiếp tục bày cho. Soja bỏ giấy tờ vào túi, rồi nhờ bà mẹ chồng trông xong sinh. Mụ cũng mang theo giấy tờ của mình, chuẩn bị đi đổi tên. Ngay lúc Soja chuẩn bị ra ngoài, người quay phim báo lại cho ông bố chồng. Ông bố chồng nổi giận, ông cầm gậy xông tới đánh Soja, bắt mụ đưa giấy nhà ra. Soja nói mình không có giấy nhà. Ông bố chồng liền lục soát. Soja cầm giấy trong tay, nhưng vẫn bị ông bố chồng phát hiện. Ông bắt mụ đưa ra. Soja không chịu, ông bố chồng lại đánh mụ. Cuối cùng ông giật lại được giấy nhà, rồi hỏi giấy này từ đâu ra. Soja nói là bà mẹ chồng đưa. Ông bố chồng liền gọi bà mẹ chồng tới. Bà mẹ chồng nói mình không đưa, cũng không biết Soja lấy ở đâu. Hai một người vì giấy nhà mà cãi nhau. Ông bố chồng nói với bà mẹ chồng, giấy nhà chắc chắn là bà lấy. Bà mẹ chồng thấy chối không được, đành nhận là mình lấy. Bà nói nhà lớn phải cho Soja. Ông bố chồng nói, nhà là của tôi, ai cũng đừng hòng lấy. Trong nhà không còn người giúp việc, bà mẹ chồng lại bắt Soja làm việc. Bà bảo Soja dọn đồ trong sân, mang hết vào kho. Soja nói túi này quá nặng, mụ không nhấc nổi. Bà mẹ chồng bảo bỏ xuống, lấy túi khác. Soja nhấc túi còn lại lên, bảo bà mẹ chồng mang túi trước vào. Bà mẹ chồng cũng nói mình không nhấc nổi, bắt Soja mang túi đang cầm vào trước. Soja nói, bà mẹ chồng đang bắt nạt mụ, bà không nhấc nổi, tôi nhấc nổi sao?
Bà mẹ chồng bảo mụ im đi, mau mang túi vào kho, không nghe lời thì đuổi mụ đi. Ai bảo hôm qua mụ bán đứng tôi. Xô ra mang túi vào kho, bà mẹ chồng lại bắt lấy túi khác. Xô ra vẫn nói mình không nhấc nổi, bà mẹ chồng liền bảo dọn dẹp sân. Xô ra không dám cãi, chỉ biết làm theo, quét dọn sân. Giờ vợ cả không có ở nhà, xô ra lại thành người hầu, cũng nếm mùi bị bà mẹ chồng bắt nạt. Một lúc sau ông bố chồng cũng tới, thấy xô ra đang dọn sân, ông bảo dọn nốt mấy túi dưới đất. Xô ra nói vừa thử rồi, quá nặng, bảo ông bố chồng mang giúp. Ông bố chồng nói mình đau lưng không làm được, rồi chê xô ra lười, hoàn toàn không thể so với vợ cả. Mỗi khi có việc trong nhà, ông bố chồng lại nhớ tới vợ cả. Giờ vợ cả còn ở bệnh viện chăm con gái cả, cũng không biết tình hình ra sao. Ông bố chồng chưa từng đi thăm, uổng công vợ cả từng chăm sóc ông. Ông bố chồng thật không có tình người, chỉ nghĩ cho bản thân, còn dùng nhà cửa để uy hiếp vợ cả. Người như vậy không đáng để vợ cả đối tốt. Xô ra vừa quét dọn xong sân, ông bố chồng liền bắt mụ chuyển mấy túi đổ đi. Xô ra nói mụ không nhấc nổi, ông bố chồng liền ra tay dằn mặt. Ông nói với xô ra, không chuyển đi thì đuổi mụ ra khỏi nhà. Xô ra đành cúi đầu nhấc túi, nhưng túi quá nặng, mụ nhấc rất khó. Ông bố chồng chê mụ không chịu dùng sức, chỉ biết ăn không chịu làm. Xô ra xin ông giúp một tay, ông bố chồng nói không đời nào giúp. Hôm nay bắt xô ra tự mang cho bằng được, nói rồi ông lại dọa đánh. Xô ra đành ôm túi, từng bước đi về phía kho. Ra tới ngoài kho, xô ra thật sự không chịu nổi nữa, đành đặt túi sang một bên. Ông bố chồng lại bắt mụ rửa dụng cụ, bảo rửa xong thì đi làm bánh nướng. Xô ra nói mình không biết làm, trước giờ đều do vợ cả làm. Ông bố chồng nói không biết thì học, học không được là do con người mụ có vấn đề, tôi sẽ dạy dỗ mụ. Ông bố chồng còn nói, chẳng biết khi nào vợ cả mới về, sau này việc nhà giao hết cho xô ra, bắt mụ hầu hạ ông như vợ cả từng làm. Xô ra không nói gì, chỉ cúi đầu tiếp tục làm. Ông bố chồng cầm gậy ngồi nhìn chằm chằm, lúc nào cũng sẵn sàng ra tay. Xô ra chắc cũng không ngờ có ngày hôm nay, mụ sinh cặp long phượng, mà còn thua cả trước kia. Rửa xong dụng cụ, ông bố chồng thúc đi làm bánh. Xô ra xin đợi một chút, mụ nói cặp song sinh sắp đói, mụ phải đi cho bú. Ông bố chồng đành đồng ý. Xô ra cất dụng cụ vào kho, rồi vào trong nhà. Ông bố chồng cũng theo vào, thấy cặp song sinh vẫn đang ngủ, ông lại bắt xô ra đi làm bánh. Xô ra muốn tránh làm bánh, một đền bế cặp song sinh ra khỏi nôi. Bà mẹ chồng ngồi một bên ăn đồ ăn sẵn. Xô ra hỏi còn không, bà mẹ chồng đáp, ai đói thì tự đi làm, bà chỉ lo phần của mình, một chút cũng không làm. Cả nhà này đúng là kỳ quái, ai cũng chỉ nghĩ cho bản thân, chưa từng nghĩ cho người khác. Ông bố chồng cứ nhìn chằm chằm xô ra, bắt mụ cho cặp song sinh bú nhanh lên. Cả nhà còn chờ mụ làm bánh nướng. Đúng lúc này Abu bước vào, thấy mọi người đều ở đây. Anh hỏi đã nấu ăn chưa? Ông bố chồng hỏi, chẳng phải anh đi tìm việc sao? Sao lại quay về? Abu nói chưa tìm được việc, giờ đang đói, nên về ăn cơm. Rồi anh đi tới chỗ xô ra, bắt mụ đi nấu ăn. Xô ra nói mụ không có thời gian, còn phải cho cặp song sinh bú. Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đi nấu, để Abu ăn xong còn đi tìm việc. Abu nói việc bây giờ rất khó kiếm, ăn xong cũng không đi, để mai hãy tính. Ông bố chồng nói anh đang lười biếng, nhà giờ không có tiền, đều trông vào Abu kiếm, anh không đi làm thì lấy gì ăn. Nói rồi ông đứng dậy đuổi Abu, bắt anh tiếp tục đi tìm việc. Abu nói mình còn chưa ăn. Ông bố chồng đáp nhà không có cơm, tìm được việc rồi mới nấu cho. Abu không muốn đi, ông bố chồng liền ra tay. Ông đuổi Abu ra tận sân. Ra tới sân, Abu vẫn không chịu đi. Ông bố chồng tiếp tục dằn mặt. Xô ra còn bảo ông đánh Abu mạnh tay. Ai bảo anh banh vợ cả? Ông bố chồng bảo xô ra im đi, mau vào làm bánh nướng. Nghe xô ra xúi đánh mình, Abu tức quá liền quay sang đánh xô ra trước. Anh nói nhà loạn thế này đều do xô ra gây ra, giờ còn xúi ông đánh tôi. Ông bố chồng thấy xô ra bị đánh cũng không cản, chỉ giục Abu mau đi làm. Xô ra đứng dậy lại đi tìm Abu, cũng xua anh đi kiếm tiền nuôi nhà. Abu nói hôm nay nhất quyết không đi tìm việc. Ông bố chồng nghe vậy liền nổi giận, lại bắt đầu dạy dỗ Abu, nói không tìm được việc thì đừng về nhà. Xô ra thấy ông đánh Abu, liền chạy tới phụ ông. Cả nhà này đúng là quá hỗn loạn, vợ cả tốt nhất đừng quay về, có về cũng chỉ bị bắt nạt thôi. Xô ra đi loanh quanh trong nhà, hoàn toàn không chăm cặp song sinh. Bà mẹ chồng đặt hai đứa xuống, rồi đứng dậy dọn dẹp. Xô ra hỏi sao bà không trông con. Xô ra nói mình không biết chăm, hơn nữa cặp song sinh là cháu của bà mẹ chồng, thì bà phải trông. Bà mẹ chồng nói bà cũng không trông nữa, nói xong liền định bỏ đi. Xô ra bảo bà không trông thì tôi cũng không trông, rồi cũng định rời đi.
Bà mẹ chồng cầm chổi quay lại dạy dỗ, bắt Soja không được ra ngoài, phải ở lại trông cặp song sinh. Soja nói cặp song sinh không phải con mình, nói rồi lại giằng co với bà mẹ chồng. Sau đó chạy ra sân, bà mẹ chồng đuổi theo ra sân, tiếp tục ép Soja vào nhà. Soja nói dù có vào nhà, cũng không trông cặp song sinh, nói xong liền quay vào. Một lúc sau Soja lại ra ngoài, mặc áo khoác, nói muốn rời khỏi đây, không muốn ở lại chịu ức. Soja vừa đi, bà mẹ chồng lại đuổi theo, kéo Soja từ ngoài về. Ông bố chồng cũng bảo Soja trông con, đừng chạy đi chạy lại nữa. Soja nói với ông bố chồng, tôi chỉ trông con, không dọn việc nhà và không nấu ăn. Nghe vậy ông bố chồng lạ một lo lắng không ai hầu hạ mình. Bà mẹ chồng đưa cái rổ cho ông, nói rổ hỏng rồi, bảo ông đi mua cái mới, nhà sắp xay bột, cờ nờ rổ để dây bột. Ông bố chồng xem qua cái rổ, nói rổ còn sửa được, rồi lấy kim chỉ ra vá lại. Lúc này Abu cũng về, ông bố chồng hỏi kiếm được tiền chưa, có thì đi mua cái rổ mới về, cái này dùng không được. Abu nói mình vẫn không tìm được việc, bảo ông bố chồng cứ vá tiếp, rồi vào nhà xem cặp song sinh. Bà mẹ chồng lại giục ông bố chồng, bảo vá không được thì đi mua cái mới. Ông bố chồng nói mình không có tiền, rổ đã vá xong, bảo bà mẹ chồng mang dùng, hỏng thì lại vá tiếp. Ông bố chồng đúng là quá keo kiệt, có lẽ giờ ông thật sự không còn tiền, nếu không thì lại đi tìm Maria tán gẫu rồi. Bà mẹ chồng đang nhặt lúa mì, chuẩn bị xay bột, bà bảo Abu ra tay giúp. Abu đứng phát dậy, nói xay bột là việc của phụ nữ. Ông bố chồng nghe xong nổi giận, bắt Abu giúp bà mẹ chồng nhặt lúa, không thì ra ngoài tìm việc. Abu nói tìm việc không ra, ông bố chồng liền bắt nhặt lúa. Abu bảo chờ chút, rồi kéo Soja từ trong nhà ra. Anh ta bắt Soja giúp bà mẹ chồng. Soja không chịu, Abu liền dạy dỗ. Ông bố chồng và bà mẹ chồng lại mắng Abu, nói Soja phải trông cặp song sinh, kéo ra làm thì ai trông? A1 trông cặp song sinh. Soja đành đồng ý nhặt lúa giúp bà mẹ chồng, nhưng không trông cặp song sinh nữa. Ông bố chồng bảo Abu đi trông con, Abu cũng không chịu, nói mình cũng đang giúp nhặt lúa, thế là cặp song sinh không ai trông. Bà mẹ chồng bắt đầu sốt ruột, bà nói sẽ đi trông cặp song sinh, để Abu và Soja nhặt lúa. Abu vẫn không nhặt, chỉ đứng nhìn Soja làm. Ông bố chồng cầm gậy ngồi một bên, sẵn sàng dạy dỗ bất cứ lúc nào. Lúc này vợ cả đã về, xem ra con gái cả đã khỏi bệnh. Abu thấy họ về liền ra chào hỏi. Soja thấy họ thân thiết, liền hất cả lúa mì lên người vợ cả. Dĩ nhiên Abu không bỏ qua Soja, liền dạy dỗ mụ ta. Vợ cả lại tới chào ông bố chồng, hai một người chào hỏi nhau. Soja đứng bên la vợ cả, ai cho cô về đây, nhà này là của tôi, không cho cô vào ở. Abu lại dạy dỗ Soja, nói nhà này không phải của mụ, mụ không có quyền đuổi vợ cả. Ông bố chồng bảo vợ cả về là tốt rồi, ông rất nhớ cô, xem ra ông muốn vợ cả chăm sóc mình. Vợ cả nói chi phí viện phí của con gái cả đều do người quay phim ứng trước, hỏi ông bố chồng có tiền không để trả trước cho người quay phim. Ông bố chồng nói mình không có tiền, còn trông chờ Abu kiếm tiền, bảo vợ cả tạm đưa thẻ cho người quay phim, đợi Abu có tiền sẽ trả sau. Vợ cả tới đưa thẻ cho người quay phim và cảm ơn vì đã ứng trước, cô nói sau này có tiền sẽ trả. Sau đó ông bố chồng bảo vợ cả vào nghỉ. Vợ cả vừa vào nhà thì bà mẹ chồng và Soja lại tới đuổi đi, quyết không cho vợ cả ở lại. Abu muốn xả giận cho vợ cả, liền kéo Soja bắt rời khỏi đây. Vợ cả cũng tới cãi nhau với Soja, rồi đẩy Soja vào kho. Cô định khóa cửa lại, bà mẹ chồng lại chạy tới ngăn, bắt thả Soja ra ngoài. Soja quay sang gây sự với vợ cả, nói ngoài kia sống yên ổn, sao còn về tranh nhà với tôi. Vợ cả nói căn nhà này ông bố chồng đã hứa cho cô từ trước, lần này cô về là để lấy lại nhà, bảo Soja đừng tranh nữa, cô sẽ không nhường thêm. Bà mẹ chồng thấy Soja bị thiệt, liền kéo mụ ta vào nhà. Ông bố chồng lại gây sự với Abu, nó một vợ cả và Soja cãi nhau, anh không nên banh vợ cả. Bà mẹ chồng cũng nói họ làm vậy là sai, sao hai người lại cùng bắt nạt Soja. Ông bố chồng lại đuổi Abu, bảo ra ngoài tìm việc. Vợ cả không cho Abu đi, nói lần này về là để lấy lại nhà mình, nếu Abu đi, cô cũng sẽ rời đi. Ông bố chồng nói với vợ cả, nhà này là của ông từng hứa cho cô, nhưng cô phải nghe lời ông sẽ chọn giữa cô và Soja. Giờ Soja cũng biết nấu ăn, chăm ông, muốn lấy nhà thì cô phải cố gắng hơn. Nói xong ông bắt vợ cả giúp bà mẹ chồng nhặt lúa mì. Vợ cả lại bị lừa lần nữa. Nhặt xong lúa, vợ cả và Abu ngồi trong nhà trông con, bỗng Soja xông vào, đuổi vợ cả ra khỏi nhà của mình. Abu nói nhà không phải của mụ không có quyền đuổi vợ cả.
Soja nói, ông bố chồng đã hứa cho tôi nhà. Họ lại cãi nhau vì căn nhà. Abu bắt đầu động tay. Nghe ồn ào, ông bố chồng cũng tới. Ông lại bắt đầu diễn kịch, nói với Soja rằng ông không cho nhà cho ai, cũng không cho vợ cả. Ông chỉ có một căn, ai phục vụ ông thì được nhà. Ông bố chồng thật độc ác, dùng căn nhà ép vợ cả và Soja tranh giành, còn bản thân thì hưởng lợi. Ba mẹ chồng gọi Soja dậy, bắt ra sân giặt quần áo. Soja không muốn dậy, nói ngủ thêm một lát. Ba mẹ chồng có cách riêng. Bà cầm dép đứng trước mặt Soja, hỏi rốt cuộc có dậy không, nếu không sẽ đánh. Soja bị kéo lê lôi dậy. Bà bắt mụ dọn chăn của mình, rồi đuổi ra sân. Ra tới sân, ông bố chồng đã đợi sẵn. Ông nói với Soja, trong chậu là đồ của ông và ba mẹ chồng, bắt Soja mang đi giặt. Soja nói đồ của họ thì ba mẹ chồng giặt. Ông bố chồng bảo, việc này Soja phải làm, ba mẹ chồng còn việc khác. Soja hỏi làm gì? Ba mẹ chồng nói giám sát mụ. Soja nói họ bắt nạt quá đáng, anh chỉ giặt đồ của cặp song sinh. Ông bố chồng thấy mụ không giặt, liền cầm dép định đánh. Ba mẹ chồng khuyên ông bớt giận, nói sẽ ép Soja giặt, bảo ông không hỏi nữa. Sau đó, ba mẹ chồng lại sai Soja cầm chổi dọn nhà vệ sinh. Soja cầm chổi vào trong, rồi vòng lối khác vào nhà. Mụ thấy vợ cả còn đang ngủ, liền muốn bắt nạt cô. Soja lấy một tấm chăn trùm lên đầu vợ cả. Vợ cả không hiểu chuyện gì, liền la hét lớn. Abu nghe tiếng cũng tỉnh dậy, ra tay ngăn Soja. Soja vẫn không chịu buông. Abu kéo mụ ta ra. Soja lại lao vào vợ cả. Soja quá độc ác, chỉ vậy cũng thấy mụ ta tàn nhẫn cỡ nào. Abu cực kỳ tức giận, liên tục đánh Soja. Soja vẫn chưa thôi, nói vợ cả không nên quay về, bắt cô rời khỏi đây. Ba mẹ chồng nghe ồn cũng tới, sợ Soja bị thiệt. Bà kéo Abu ra để Soja thoát thân. Ông bố chồng thấy Soja không giặt đồ, lại tới gây chuyện, giơ tay đánh mụ ta. Vợ cả hoàn hồn cũng chạy tới, xông vào giằng co với Soja. Ba mẹ chồng bảo vợ cả dừng tay, còn hỏi sao lại bắt nạt Soja. Abu nói Soja ra tay trước, từ trong nhà họ lại đánh ra ngoài. Ba mẹ chồng thấy Soja bị thiệt, liền ra ngăn vợ cả. Bà nói với vợ cả là đủ rồi, bắt tất cả dừng tay. Vợ cả vừa bị Soja bắt nạt nên bắt đầu phản kích. Dù ba mẹ chồng ở bên cạnh, cô cũng không hề do dự. Ba mẹ chồng thấy Soja bị thiệt, lại muốn can ngăn vợ cả, nhưng bị vợ cả đẩy ra, bảo đừng xen vào chuyện của họ, giữa cô và Soja. Vợ cả kéo Soja ra ngoài, muốn đuổi mụ ta đi. Ba mẹ chồng không đồng ý, lại giằng co với vợ cả. Soja nhân cơ hội chạy mất. Vợ cả tiếp tục vật lộn với bà mẹ chồng, rồi cảnh cáo bà, sau này nếu còn tranh chấp với Soja, tốt nhất bà đừng nhúng tay, nếu không cô cũng không nể nang. Giờ vợ cả cứng rắn hơn trước rất nhiều, như vậy mới đúng. Sống trong gia đình này, mềm yếu chỉ bị bắt nạt. Tin rằng vợ cả cứ mạnh mẽ thế này, địa vị của cô trong nhà sẽ tăng vọt. Abu đi tới, bảo ba mẹ chồng đừng làm loạn nữa. Vừa rồi Soja ra tay trước, bảo bà đi tìm Soja nói chuyện. Soja từ bên cạnh chạy tới, nói Abu bịa chuyện, là Abu và vợ cả cùng bắt nạt mụ ta. Abu thấy Soja lại gây sự, liền xông tới dạy cho bài học. Ba mẹ chồng cũng chạy theo, kéo Abu ra. Bà bắt Abu dừng tay. Soja lại nói với Abu, tôi sinh cho anh cặp song sinh, giờ anh còn đối xử với tôi thế này, tôi kém vợ cả ở điểm nào? Sao anh lúc nào cũng banh cô ta? Abu nói Soja chỉ kiếm chuyện, chính mụ ta bắt nạt vợ cả trước. Soja lại lao tới vợ cả, nói trong nhà chỉ giữ mình mụ ta, đuổi vợ cả ra ngoài lang thang. Cả nhà lại loạn lên. Bên này ông bố chồng chặn Soja, bên kia ba mẹ chồng chặn Abu. Soja thấy tình hình không ổn, liền chạy vào nhà. Vợ cả đứng dậy đuổi theo, kéo Soja từ trong nhà ra ngoài. Ba mẹ chồng cũng chạy theo để tiếp tục can ngăn. Cứ làm ầm ĩ thế này đến bao giờ mới dứt? Soja tức giận trút giận, ở trong nhà ném chăn của vợ cả xuống đất. Ông bố chồng ở ngoài nói với vợ cả, ông phân chia việc nhà cho mọi người. Rồi ông gọi Soja lại, bảo từ nay cơm trong nhà do Soja nấu. Nói xong liền thúc Soja đi nấu cơm. Ông lại bảo vợ cả quét sân. Giờ mọi người đều có việc làm, vợ cả cầm chổi bắt đầu quét sân. Abu muốn giúp vợ cả dọn dẹp, ba mẹ chồng không cho. Bà bắt Abu đi giúp Soja nấu cơm. Abu không đi, vẫn giúp vợ cả. Vợ cả sợ ba mẹ chồng gây chuyện, nên không cho Abu giúp nữa. Ba mẹ chồng lại bảo Abu đi tìm việc. Bà nói trong nhà đã phân công xong, Abu cũng nên ra ngoài kiếm tiền. Ông bố chồng cũng bảo Abu đi làm. Abu nói nhà vừa yên ổn lại, hơn nữa việc cũng khó tìm.
đợi mai rồi nói. Ông bố chồng không đồng ý, bảo Abu nghỉ một chút rồi đi ngay. Sau đó mọi người ngồi trong sân, nhìn vợ cả quét sân. Soja hoàn toàn không nấu cơm, chỉ tự pha trà ngồi uống. Miệng còn nói, tôi sẽ không nấu cơm cho các người. Đúng lúc Soja đang uống trà, Abu đẩy cửa bước vào, thấy Soja uống trà mà không nấu cơm, liền đi nói với ông bố chồng. Ông bố chồng tới hỏi Soja, ta đã phân việc cho các người rồi, vợ cả còn dọn xong cả sân, sao ngươi còn chưa nấu cơm? Soja nói mình không biết nấu. Ông bố chồng lại dạy dỗ mụ ta, bắt đi nấu cơm ngay. Soja đứng dậy cất đồ, vẫn nói mình không biết nấu. Ông bố chồng nói, hôm nay nếu ngươi không nấu xong, ta sẽ đuổi ngươi ra ngoài. Soja lúc này mới chịu đi nấu cơm. Bà mẹ chồng còn qua giúp Soja, bà đúng là quá thiên vị. Abu và vợ cả ngồi chơi với bọn trẻ. Ông bố chồng lại không chịu nổi nữa. Ông nói với Abu, giờ trong nhà đã không còn việc gì, Abu cũng phải đi làm rồi. Abu nói chơi với con thêm chút nữa, ăn cơm xong sẽ đi. Ông bố chồng không đồng ý, bắt Abu đi tìm việc ngay, đến cả cơm cũng không cho ăn.